Hello, xin chào tất cả các bạn. Chào mừng các bạn đã trở lại với kênh của mình. Hôm nay mình sẽ review và đại sẽ là mình mới làm. Tuy là màu nó không được đẹp mấy, nhưng mà mình mới làm xong lúc chiều nay. Và nó không ở trong mới, tại vì mình làm slime, nó không phải để trong đâu các bạn. Mình làm slime để chơi mà thôi. Cho nên cái background này của mình là bằng hai quyển vở ghép lại, cho nên nó có lúc mấy thì nó hơi bị xô xệch một tí, các bạn thông cảm cho mình nhé. Rồi bây giờ bắt đầu vào review thôi nha. Tay mình to quá trời. Nhưng mà nếu con cầm này thì mình chỉ chọc chọc thôi nhé. Mình sẽ chuyển nữa. Không chuyển được các bạn, thì mình sẽ quay lại nhé. Các bạn nhìn thấy mình chưa? Cao quá đúng không các bạn? Mình nghe nè. Này thì mấy các bạn không thể là nhìn thấy được. Các bạn đã nhìn thấy chưa? Mình xin lỗi nhá, vì do là mình không có chuẩn bị trước, cho nên các bạn có nhìn thấy sao không? Mình chơi cũng rất là tệ các bạn. Đó, không được trong như này nha các bạn nhé. Mà tiếng gây của nó rất là đã luôn. Ai vậy? Ừ? Bố à? Ừ. Bố ơi! Vậy là mình đã review. Nhưng mà cái em này không có mùi nha các bạn nhé. Và em này có một cái charm này thì nó khó nhìn lắm các bạn ạ. Hay các bạn nhìn thấy không? Đó, cái charm mình ngọc trai rất là xinh. Mặc dù nó không giống với chủ đề của cái slime này, không giống với chị cái slime này lắm, nhưng mà charm này rất là xinh luôn. Mình rất thích cái charm này. Mình sẽ để gần cho các bạn nhìn nhé. Đó, vậy là các bạn đã nghe được tiếng quickie của em này rồi đúng không? Là quickie nữa hay là cái gì ấy nhỉ? Quên mất rồi các bạn ạ. Mình làm bè lắm. Vậy là bây giờ video của mình đây là kết thúc nha. Các bạn sắp được nghỉ Tết chưa? Nếu bạn rồi hãy comment bên dưới cho mình biết nhé. Bye.